Nếu cảm thấy trong tay mình chưa đủ, hãy gặp những người nghèo khổ ngoài kia. Không có nhà khi bóng tối ùa về, cùi cuốc đơn côi giường trời chiếu đất. Nếu cảm thấy cuộc đời toàn nước mắt, hãy tìm những đứa trẻ chẳng gia đình, không có bố mẹ, không chị, không anh, lăn lộn sống, trưởng thành từ sóng gió. Nếu cảm thấy trước mặt toàn bão tố, hãy gặp những người bán gánh hàng rong, nay sống mai lo, tích góp từng đồng, bạn sẽ thấy mình vẫn đang hạnh phúc. Nếu cảm thấy cuộc đời này khô khốc, hãy cảm nhận từ những lứa đôi mới làm mẹ, làm cha. Hãy thấy những người mới vấp ngã hôm qua, bây giờ đã mỉm cười và bước tiếp. Có nhiều thứ khủng khiếp hơn cái C, hết. Ví dụ như chỉ tồn tại trên đời. Ví dụ như ước những thứ xa xôi, mà điều đã có lại không trân trọng. Để lý giải hạnh phúc từ cuộc sống, hãy chậm lại đôi nhịp bước qua nhau. Hãy đợi chính mình đang ở phía sau, vì đôi lúc đã quá chừng vội vã. Rồi một ngày ta bất chợt nhận ra, thứ ta cần là bình an cuộc sống, là mái nhà không cần to và rộng, nơi bình yên mà ai cũng muốn về. Dù thị thành hay là chốn thôn quê, có nhiều khi giữa bộn bề cuộc sống, ta quên mất có mẹ cha trông ngóng, bữa cơm thường trong ngày lễ Du Lan. Chỉ chốn đó ta mới thấy bình an, không bon chen, không lọc lừa dối trá. Chỉ nơi ấy khi mà ta gục ngã, mẹ dịu dàng hãy cố gắng lên con, ánh mắt hiền không nỡ trách mắng con, cha nhẹ nhàng sống làm người phải cố. Ta đã thấm bao đắng cay sầu khổ, đã trải qua đủ gia vị cuộc đời. Cuộc sống này không hề dễ ai ơi, dẫu chân trời hay là nơi đất khách. Thứ ta thấy cứ ngỡ vàng óng ánh, nhưng bên trong chỉ mỹ ký đó mà. Rồi cuối cùng, ai rồi cũng hiểu ra, trời nơi đâu cũng có mưa có nắng. Mặt hồ kia ta tưởng như bình lặng, dấu bên trong vẫn từng đợt sóng ngầm. Rồi một ngày ta bất chợt bình tâm, và tự ta nhắc nhở mình buông bỏ những nỗi buồn mà lâu nay đã có. Mây của trời hãy để gió cuốn đi. Ta chẳng dám mong đời này hết khổ, chỉ cầu cho đủ sức khỏe vượt qua. Nào dám mong thôi hết những xót xa, chỉ thầm ước sau mưa là nắng ráo. Ta thấm mệt hơn nửa đời nương náu, bởi lo toan với cơm áo gạo tiền. Có những khi lòng trĩu nặng niềm riêng, cũng chẳng dám đem muộn phiền san sẻ. Lòng thầm nhủ phái tự thân mạnh mẽ, tập nhìn đời nhẹ tựa án phù dân. Bởi giờ đây điều duy nhất ta cần là được thấy người thân luôn bên cạnh. Sau giông bão ắt trời quang mây tạnh, qua đêm dài ló rạng ánh bình minh, tĩnh lặng tâm cảm nhận sự yên bình. Thấy may mắn vì mình còn hơi thở, đón ngày mới nắng hồng lên rực rỡ. Hãy mỉm cười như hoa nở trên môi, bao ngậm ngùi thả cho gió cuốn trôi. Cứ vui sống vì cuộc đời vẫn đẹp. Thôi kệ, buồn chi những tiếng đời, chỉ là âm điệu thoáng đầu môi. Nghe khen càng thích, chê càng khổ, thế sự muôn trùng, vẫn cứ trôi. Thôi kệ, sầu chi chuyện được thua, tuồng đời tăng giáng lúc tôi vua. Ai không mà chẳng dăm lần dại, rồi cũng phù dân ngọn gió đùa. Muôn sự trên đời do nghiệp, duyên, hiểu ra, thanh thoát mọi ưu phiền. Trong mơ ai biết đời hư ảo, thả môi bắt bóng tự truân chuyên. Thôi kệ, thôi đừng trách thế nhân, đừng nhìn lỗi họ để bần khuân. Nhân tình thế thái xưa nay vậy, thánh thiện thì ai ở dưới trần.
thôi kệ, chi rồi cũng sẽ qua. Giận, hờn, tham, oán, nặng riêng ta. Gỡ cặp kính màu cho bớt khổ, mắt nhắm trong đời dạng đốn qua. Sống giữa nhân hoàng mấy chục năm, nói năng thì dễ, khó là câm. Đời trôi, ta nhọc gì ôm giữ, vui, buồn, sướng, khổ, tại nơi tâm.